Chị ơi cho em mua vé. Nhiều người muốn xe hả anh? Dạ vâng ạ. Cho em xin họ tên của anh ạ. Em gửi ạ. Vâng ạ. Dạ vâng, xin em cảm ơn. Cái xe ô tô khi về mình thu tiền xe sao? Dạ vâng em xin.
mua à? Xin lỗi bác An nhé. Thằng quái hả? Mày lại say rồi phải không? Say đâu mà say. Mọi khi hôm nào cũng chào buổi sáng cả, nhưng hôm nay tuyệt nhiên không bác ạ. Chưa được tập nào say đâu mà. Chú, ai? Lại say rồi đấy hả? Dạ. Cái buồn đó chú về đấy. Cháu làm một ít về để mừng chú ạ. Uống cho nó mát đấy chú ạ. Vi sinh nguyên chất đấy. Ui giời, bày vẽ. Cái thứ này uống vào thì nặng bụng, lại thêm đái đường. Từ đây quen chú. Nổ máy sẵn thì về luôn đi. Buổi sáng đông khách mà chẳng thấy mặt. Bây giờ còn đến làm gì nữa? Anh biết, sáng nay quán mình đông khách. Nhưng mà anh có chút việc. Rõ rồi, chẳng biết có chuyện gì hay không. Kiểu gì? Em làm sao thế? Sáng nay anh có chút việc, bây giờ mới gặp mà. Sao không đi luôn đi cho nhẹ thân? Anh đi luôn nhá. Chỉ sợ em khóc nhè thôi. Cứ làm như quý hóa lắm nhé. Về chỗ mình cắm trại làm bát mì tôm.